chuẩn bị. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 vô. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi về sau again lặp lại. Phải, trái, lùi về, rao siêu. Tổ hợp thứ hai. 4 cái lên. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chào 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 chào. Ấp hò nào. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6. Đổi bên. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8. Dằn nhẹ. Combo. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Guitar. Double.